Mến chào tất cả các bạn khán giả nha. Hôm nay thì mình đăng cái đoạn video này để giới thiệu cho các bạn một cái máy này là máy khoan đường nước nha các bạn. Đây là cái ngoại hình của máy nè. Thì hôm nay là chủ đang cần bán lại. Địa chỉ của máy thì hiện tại đang nằm ở Kinh 5 nha, Kinh 5 của huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang. Các bạn nào muốn mua thì mình có thể ghé qua đó để mình trực tiếp mình xem máy. Còn bây giờ thì mời các bạn khán giả xem ngoại hình của máy qua màn ảnh nhỏ nè. Thì số điện thoại của chủ máy mình cũng có để bên trong video luôn nha các bạn. Thì các bạn có thể liên hệ trực tiếp với chủ máy qua đó. Máy này thì chủ kêu bán lại với giá là 40 triệu đó các bạn. Thì đây nè, các bạn xem nha. Nếu như mà phù hợp với nhu cầu sử dụng của mình thì mình liên hệ để mình thương lượng giá cả cho nó hợp lý rồi mình tiến hành mình mua nha các bạn.